mạnh luôn. Cá rất là ngọt luôn nha mọi người. Đây là que hàng 2 ly 6 rồi. Còn đây là que hàng 3 ly 2. Thì mấy hàng 200A nè, Sasuke này sẽ đạt hiệu suất tối đa với que hàng là 2 ly 6. Nhưng mà mình có thể ướp hàng được với que hàng là từ 2 ly 6 đến 3 ly 2. Đây, như mọi người có thể thấy được cái đường hàng của nó rất là đẹp và rất là dày luôn. Lửa cháy rất là mạnh nha mọi người. Vâng, đây là chân dung của em máy hàng 200A Sasuke. Đây là logo dập nổi của nó. Yên rất là đẹp và sắc sảo luôn ạ. Đây là cận cảnh của đường hàng của 200A nha mọi người. Vâng, rất là đẹp luôn ạ.